Vì Thủy là nếu tìm được gia đình đó là một điều rất quý. Tại vì mẹ Thủy rất thương Thủy chứ không phải là có lẽ nhiều khi là Thủy mặc cảm là giống như cháu Thủy đi thế. Nhưng mà bà là khi mà bà gửi vô cả ba em là bà vẫn lui tới thăm viếng mà. Chào các bạn, hôm nay team của mình quyết định đăng câu chuyện của cô Thúy Nguyễn tìm mẹ, anh trai và em trai tại Đà Nẵng lên nhờ cộng đồng mạng trợ giúp, chia sẻ. Đặc biệt là những người dân Quảng Nam, người dân Đà Nẵng khi biết được câu chuyện này hãy chia sẻ mạnh. Biết đâu người mẹ, anh trai và em trai ở đâu đó sẽ tìm về đoàn tụ với cô Thúy Nguyễn. Cô Thúy Nguyễn sinh năm 1968 là một con lai Mỹ da đen. Trước năm 1975, cô được sống tại cái trại mồ côi Hùng Việt. Cái trại này do các sơ và các cha nhà thờ lập ra. Cái vị trí hiện nay là nằm sát gần cái nhà thờ Giao Phước của cái biển T20 bây giờ của thành phố Đà Nẵng bây giờ nha các bạn. Thì theo các sơ kể lại thì mẹ của Thúy Nguyễn là một quản lý bar nhà hàng của Mỹ hồi trước đây, trước năm 75. Thì có 3 người con lai, 2 trai là da trắng và cô là da đen. Để có thời gian đi làm việc, kiếm tiền nuôi con, cô đã mang 3 con mình gửi vào trại mồ côi Hùng Việt này nhờ các sơ chăm sóc và nuôi dưỡng. Hàng tuần người mẹ vẫn đến thăm các con. Rất tiếc là các sơ bây giờ lớn tuổi rồi, 75-80 tuổi, có sơ 85 tuổi rồi. Do vậy không thể nhớ tên người mẹ được. Các sơ chỉ nhớ rằng Thúy Nguyễn có người anh trai tên Nguyễn Văn Thành và em trai Nguyễn Văn Thanh, lai Mỹ da trắng, và Thúy Nguyễn là lai da đen. Đặc điểm mà các sơ nhớ nhất là vì gia đình này có 3 người con lai, 2 trắng 1 đen. Đó. Người mẹ các sơ khẳng định rằng là người Quảng Nam hoặc Đà Nẵng vì nói giọng nói của người Quảng Nam hoặc giọng nói của người Đà Nẵng. Tình hình chiến tranh đầu năm 1975 là rất ác liệt nha các bạn. Lúc đó Đà Nẵng đang cũng sắp tới ngày giải phóng rồi, tức là ngày 29 tháng 3 năm 1975 đấy. Các sơ mới quyết định gọi hết tất cả những người mẹ có con lai mà gửi trong trung tâm các sơ nuôi dưỡng đó đến đưa về. Thì mẹ của Thúy Nguyễn cũng một trong những người mẹ đó đã đến đón con. Nhưng người mẹ đi xe đạp chở đồ lỉnh kỉnh, thì cái xe đạp chở được 2 đứa nhỏ. Thế là 2 đứa nhỏ con trai nó lanh chân nó leo lên, còn Thúy Nguyễn đứng dưới. Thì người mẹ nói thôi con đứng đây một tí, mẹ đưa 2 anh về rồi tí mẹ quay lại. Nhưng khi mẹ đi rồi thì không thấy người mẹ quay lại. Thì các sơ nhận định không biết người mẹ đi về có bị bom rơi đạn lạc gì hay không, có bị mất hay không hay như thế nào. Thì giờ hoàn toàn là không có thông tin về người mẹ. Còn Thúy Nguyễn vẫn tiếp tục ở lại trại Hùng Việt và được các sơ chăm sóc nuôi dưỡng. Thì lúc đó chiến tranh Việt Nam sắp kết thúc. Chính phủ Mỹ quyết định lập cầu hàng không để đưa hết tất cả những đứa trẻ con lai Mỹ về Mỹ. Cái chương trình này gọi là chương trình Baby Lift đó các bạn. Thì các sơ mới đưa hết tất cả những trẻ em lai, các trẻ em ở trong cái trung tâm Hùng Việt của mình vào Sài Gòn. Trước hết là để cho các em an toàn. Thứ hai là để cho các em được đi Mỹ. Thì may mắn Thúy Nguyễn may mắn là được lên một chiếc máy bay sang Mỹ. Và khi sang Mỹ thì Thúy Nguyễn được một gia đình nhận làm con nuôi. Và cuộc đời Thúy Nguyễn lại tiếp tục rất đau khổ suốt tiếp theo 20 năm sau nữa khi làm con nuôi một gia đình người Mỹ. Mình sẽ nói chuyện riêng về một cuộc đời của Thúy Nguyễn, một đứa con nuôi Việt Nam tại Mỹ như thế nào cho các bạn em. Sau khi làm chủ cuộc đời và làm chủ được kinh tế thì cứ mỗi năm như vậy Thúy Nguyễn bay về Đà Nẵng một lần, lại đăng TV, radio, báo chí, các cộng đồng mạng nhờ tìm mẹ, anh trai và em trai của mình. 20 năm này, năm nào Thúy Nguyễn cũng về Việt Nam một lần, nhưng không có bất cứ một thông tin nào liên quan đến người mẹ và 2 người anh trai và em trai của mình. Cách đây 2 năm,
Thúy Nguyễn đã gửi cái mẫu DNA của mình vào cái trung tâm DNA của Mỹ, nơi lưu giữ nhiều cái thông tin liên quan đến cựu chiến binh Mỹ tại Việt Nam và những con lai Mỹ Việt Nam. Thì may mắn cho Thúy Nguyễn là Thúy Nguyễn đã tìm được cha ruột của mình, một quân nhân Mỹ da đen từng sống tại Đà Nẵng. Nhưng tiếc thay ông ta đã chết. Nay thì Thúy Nguyễn đã đoàn tụ được với lại phía bên cha, bên nội rồi. Nhưng rất tiếc là cái trường hợp không có cái thông tin về hai người anh trai và người em trai của mình là Nguyễn Văn Thanh và Nguyễn Văn Thành. Vì trong cái hệ thống xét nghiệm DNA này không có cái mẫu đối chứng của hai người đó và người mẹ. Do vậy đến nay Thúy Nguyễn vẫn chưa tìm được mẹ, anh trai và em trai. Vừa rồi Thúy Nguyễn có điện thoại cho mình báo tin về cái tin rằng là đã tìm được cha của mình, nhưng ông đã mất. Đồng thời tiếp tục nhờ mình đăng đàn, nhờ cộng đồng mạng tìm kiếm giúp người mẹ, anh trai và em trai của mình. Hôm nay mình chính thức chuyển lời của Thúy Nguyễn đến cộng đồng mạng, nhờ cộng đồng mạng chia sẻ cái video clip này rộng khắp Việt Nam, đặc biệt đến những hội nhóm có liên quan đến con lai Mỹ, để biết đâu được anh hoặc em của Thúy Nguyễn, tức là anh Nguyễn Văn Thanh và anh Nguyễn Văn Thành, cũng như người mẹ xem được cái video clip này thì sẽ liên hệ với team của mình để đoàn tụ với người con gái thất lạc của họ cách đây hơn 40 năm. Xin cảm ơn các bạn rất nhiều. Chúc các bạn bình an, hạnh phúc. Các bạn cho mình xin một sub, một like, một share, một chia sẻ, một bình luận để kênh phát triển nha các bạn. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Với Thúy là nếu tìm được gia đình đó là một điều rất quý. Tại vì mẹ Thúy rất thương Thúy, chứ không phải là có lẽ nhiều khi là Thúy mặc cảm là giống như cháu Thúy đi thế. Nhưng mà bà là khi mà bà gửi vô cả ba em là bà vẫn lui tới thăm viếng má. Thì bà cô này cô gửi cái bà mẹ bà gửi con vào đây thì khi giải phóng mà thì sợ quá, sợ quá mới gọi mẹ tới đưa hai đứa con trai về, còn đứa con gái là đi cùng mình, là con đôi bên mình. Nếu mà đó thì đang muốn tìm mẹ ruột. Mà mẹ cô là các sơ nói là chắc chắn 100% là người Quảng Nam, tại vì nói giọng Quảng Nam, Đà Nẵng. Mà có hai người bị đen và người bị trắng, ba người con mà hai da trắng, một da đen. Thì cô da đen thì đi Mỹ làm con nuôi, còn hai cô đó giờ hai người anh trai Mỹ ở đâu.